Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Để khởi đầu cho một năm mới, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một công thức mới để làm món bánh cuốn tráng chảo mềm ngon như bánh cuốn tráng hơi. Và đặc biệt, lần này mình sẽ dùng bánh cuốn với một công thức nước chấm vô cùng đặc biệt chưa ai chia sẻ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Công thức bánh cuốn lần này mình sẽ dùng 200g bột gạo, 50g bột năng và đặc biệt mình sẽ thêm 5g bột nếp. Rây đều hỗn hợp bột cho được mịn. Đây là 395ml nước, mình chỉ cho vào khoảng 250ml. Cô bác, anh chị và các bạn đừng đổ vào một lần, mình cho vào từ từ, khuấy cho tới khi hỗn hợp hơi sệt lại. Cũng giống như mọi lần, sau khi khuấy hỗn hợp bột và nước xong, thêm vào 1,5 muỗng canh dầu khuấy đều cho tới khi không còn thấy dầu nổi trên mặt nước. Cô bác, anh chị và các bạn đừng khuấy vòng tròn, mình khuấy mạnh từ phía dưới lên, làm như vậy thì dầu sẽ trộn đều tốt hơn. Sau khi trộn đều dầu và hỗn hợp bột xong thì cho hết phần nước còn lại vào khuấy đều và để qua một bên. Tiếp theo, mình sẽ lấy 390ml nước cho vào son, thêm vào 1/3 muỗng cà phê muối và đậy nắp lại nấu sôi. Khi nước sôi thì tắt bếp, chế từ từ phần nước sôi này vào tô bột lúc nãy. Trước khi chế, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều phần bột này lên. Nếu mà mình chế vào một lần, phần bột bên trong dễ bị chín, bột đặc, một chút mình tráng bánh không được mỏng. Sau khi khuấy đều bột xong thì mình lọc qua rây và để bột nghỉ ít nhất là 30 phút cho bột nở. Sau 30 phút, mình sẽ chuẩn bị phần giấy nến và phần khay một chút mình lấy bánh ra. Cách này Hana đã chia sẻ rất là nhiều lần. Hana xin chia sẻ lại để cho cô bác, anh chị và các bạn nào lần đầu biết tới kênh của Hana. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị một miếng giấy nến lớn hơn phần lòng chảo. Sau đó mình đo và cắt, chừa lại phần tay hai bên để một chút mình nắm mình lấy ra cho dễ. Giấy này mình không cần phải quét thêm một lớp dầu, bởi vì một chút mình sẽ áo dầu trực tiếp trong chảo. Và chuẩn bị thêm một cái sửng hoặc một cái khuôn nhỏ hơn lòng chảo, có bọc giấy bạc, quét một lớp dầu ăn chống dính lên để một chút mình lấy bánh ra. Cho một ít nước vào chảo nấu sôi lên, làm như vậy thì phần chảo sẽ nóng đều. Để kiểm tra chảo đã đạt độ nóng hay chưa, khuấy đều bột lên, cho vào chảo một giọt bột, để khoảng 1 tới 2 giây nghiêng chảo mà bột không rớt xuống là phần chảo đã đạt đủ độ nóng. Cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ chuẩn bị một miếng khăn giấy để một chút mình lau phần bột thừa dính trong chảo. Quét một lớp mỏng dầu ăn, sau đó đặt phần giấy nến lên. Dùng tay đè nhẹ cho phần giấy nến thấm đều phần dầu trong chảo. Mình làm như vậy loại bỏ phần dầu thừa và phần mặt bánh một chút được bóng đẹp hơn khi mà mình đậy giấy nến lên. Đặc biệt là giúp giữ độ ẩm trong bánh để cho bánh mềm ngon giống như mình tráng bằng nồi hơi. Để đổ bánh mỏng và ngon thì cô bác, anh chị và các bạn sẽ múc một giá đầy bột cho vào chảo. Nếu muốn bánh mỏng thì cô bác, anh chị và các bạn đếm từ 1 tới 3, sau đó đổ phần bột thừa vô tô. Nếu muốn ăn bánh dày thì mình đếm từ 1 tới 5, sau 5 giây mình đổ phần bột thừa. Sau đó đậy phần giấy nến lên và nấu khoảng 30 giây thì lấy bánh ra. Phần giấy nến có quét dầu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ để lên mặt bột.
Đây là cách làm vô cùng đơn giản, vừa nhanh gọn lẹ và thành phẩm mềm dai và ngon. Vì phần giấy nến có quét dầu luôn giữ độ ẩm ở trong bột, giúp cho bánh mềm ngon mà không bị khô. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Tùy theo cô bác, anh chị và các bạn muốn ăn nhân gì thì mình cho nhân đó vào bên trong. Hana sử dụng hành phi. Đây là hành phi Hana làm từ hành tây, vì bên này hành tím rất là mắc. Có dịp Hana sẽ chia sẻ cách làm này với cô bác, anh chị và các bạn. Sau khi xếp bánh lên khay, mỗi lớp bánh cô bác, anh chị và các bạn nhớ quét một lớp dầu để chống dính và giúp bánh được bóng đẹp hơn. Với cách đổ bánh này, cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy bột bánh rất là mỏng, bánh mềm, dai và trông rất là ngon. Hôm nay Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn một cách làm nước chấm vô cùng ngon và đặc biệt. Trước tiên mình sẽ dùng 100g thịt heo xay cho vào tô, thêm vào 1/4 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/4 muỗng cà phê đường cát, 1/4 muỗng cà phê tiêu xay, 1 muỗng canh hành lá sắc nhỏ và 1/4 muỗng cà phê dầu ăn. Dùng tay nhồi đều hỗn hợp thịt lại, sau đó đập thêm vài cái giúp cho phần thịt này được dẻo hơn. Chia đều và vo viên, ấn dẹp, tùy ý cô bác, anh chị và các bạn muốn ăn nhiều hay ít, to hay nhỏ mà làm theo khẩu phần gia đình của mình nha. Để nấu phần nước mắm, Hana không sử dụng nước thường mà mình sẽ dùng nước hầm xương. Mình dùng 1,5 chén nước hầm xương cho vào son, thêm vào 4 muỗng canh nước mắm, khoảng 2 muỗng canh đường cát, khuấy đều lên. Phần này cô bác, anh chị và các bạn nêm lại cho đúng khẩu vị gia đình của mình. Sau đó để nắp lại và nấu cho hỗn hợp này sôi lên. Khi phần nước mắm này sôi thì giở nắp ra, cho phần thịt lúc nãy vào, nấu cho tới khi phần thịt chín hoàn toàn thì tắt bếp. Vì nước đang sôi, nếu mà mình cho nước chanh vào thì phần nước này dễ bị đắng. Vì vậy cô bác, anh chị và các bạn để cho phần nước mắm này nguội khoảng 5 phút. Sau đó cho ra tô, thêm vào 2 muỗng canh nước chanh, khuấy đều lên. Nếu cô bác, anh chị và các bạn ăn ớt thì mình cho ớt vào, nếu không ăn ớt thì mình có thể bỏ qua. Nước chấm mình dùng nóng sẽ ngon hơn là để nguội. Vậy là Hana vừa chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn một công thức bánh cuốn mới, tráng chảo, mềm ngon như tráng hơi. Đặc biệt phần nước chấm rất là ngon. Cô bác, anh chị và các bạn làm thử và cảm nhận xem những gì Hana nói đúng không nha. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn một năm nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ ba.